khi nó chạm cái mỏ này nó mới có điện chứ. Đi á. Bị gì á? Bị gì bốc khói à? Nó cháy hù hù luôn á. Đúng rồi. Móc máy ra quay không kịp. Rồi á, cháy rồi. Hỏi đi. Hỏi luôn. Ừ, đúng rồi. Còn nữa không? Hết rồi. Bậc thang đo hóng mạch đó là đo ôm. Các bạn đo vị trí của hai chân tụ. Sau khi đo ở hai chân tụ, không phát hiện ra chạm chập. Đây là cầu diode. Cầu diode làm nhiệm vụ nắn dòng điện AC trở thành DC. Cọc dây điện này là điện AC 220V qua relay. Qua relay đi thẳng vào cầu diode. Mạch điện này là mạch điện bảo vệ và đóng ngắt relay. Khi máy có sự cố, mạch bảo vệ relay ngắt, làm ngưng hoạt động điện 220V. Quan sát cho thấy các linh kiện tụ điện đang bị cháy thiêu rụi. Nhưng ở đây tôi đo không phát hiện chạm chập hay ngắn mạch ở điện lưới đầu vào 220V. Nào, các bạn hãy cùng với thầy Mò nhé. Từ đây qua relay vào cầu diode và ra điện cộng trừ qua những cái tụ lọc nguồn. Và sau khi chúng ta bật điện đo ôm thì không phát hiện chạm chập ở nơi này. Tôi dùng cây kìm để xả tụ và đo lại
Cầu diode vẫn ok. Rồi, chúng ta hãy cùng mò nhé. Khối nhôm chứa những con IGBT này là khối sơ cấp, khối công suất rất cao từ điện 220 vào, qua cầu nắng diode và tụ lọc nguồn. Ba cái tụ bị cháy đen đó là tụ lọc nguồn. Đây là khối thứ cấp. Đây là khối thứ cấp. Nó nằm ở sau cục tăng phô. Đối với các loại máy hàn như thế này thì nó điều khiển công suất rất là lớn. Các bạn biết nè, để giải thích cho các bạn dễ hiểu nè. Điện 220 qua cầu diode, qua cái phần khối này, khối sơ cấp. Đây nè, các bạn nhìn thấy nè, hai cái cọc này là cái cộng trừ nè. Đó, đi vào cái khối sơ cấp. Cái khối này nó rung lên tần số để nó điều khiển con IGBT để ra một cái xung vô cái cuộn dây này nè, hai cái cọc này nè. Thì các bạn thấy nè, từ đây là cộng trừ vô cái tụ và lọc nguồn điều khiển cái khối sơ cấp này là rung những cái tần số nó lên, giống như những cái bài trước mình giảng cho các bạn đó. Qua hai cái cọc này là cái cọc cuộn dây đó, gọi là biến áp đó. Rồi bên đây là bên thứ cấp và công suất cũng rất là lớn để biến điện ra cái dòng rất cao qua hai cái cọc này nè, mát và cái cọng cộng để làm chảy sắt. Sau đây là một màn trình diễn lấy những con tụ bị hư ra. Đây cũng là một cái mẹo và kỹ năng. Những mối hàn đã cũ rất là khó lấy, các bạn phải cho thêm chì vào hoặc là nhựa thông. Sau đó lấy keo ra. Các bạn dùng 2 mỏ hàn, phải đảm bảo rằng nhiệt độ đủ nóng, bởi vì nó là mạch in 2 lớp, rất là chắc chắn. Ôi, con tụ này nó đã cháy nát hết rồi. Qua quan sát, chưa chắc gì nó đã hư đâu. Để chút xíu tôi sẽ xử nó. Lấy con cụ thứ hai ra xem. Qua quan sát, con tụ này đã bị cháy rụi. Và cứ tiếp tục. Tôi dùng 2 mỏ hàn. Nhiệt phải thật cao, phải đủ nóng. Vệ sinh cho thật sạch. Tụ này có điện dung là 470 microfarad và 400V. Các bạn có thể thay thế số volt từ 400V trở lên, nhưng điện dung là 470 hoặc là trên 470. Tôi hút thiết hàn ra khỏi cái lỗ để khi gắn linh kiện vào cho nó dễ dàng. Đây là nước rửa mạch. Các bạn có thể dùng aceton hoặc là xăng thơm. Nó tẩy rửa rất mạnh. Đây là 3 cái tụ. Tôi dùng 2 loại đồng hồ. Một loại đồng hồ điện tử để đo nó, bậc thang đo nhân ôm, chỉnh ở chế độ diode. Con tụ này nó có 2 cực, âm và dương. Cách đo như sau. Các bạn hãy ghi nhớ. Đây là bài học thuộc lòng. Nó sẽ áp dụng cho các bạn đến cuối đời.
Bạn đặt bất kỳ thang đo trên hai que. Số đồng hồ nhảy lung tung rồi hạ xuống. Tôi đảo que đo lại thì cũng nhận được giá trị y như lần đầu. Như vậy tụ này có thể nói là còn tốt. Lý do ở đây các bạn dễ hiểu nè. Mỗi lần chúng ta đổi que đo, điện từ trong đồng hồ nạp vào trong tụ. Sau đó nó được xả qua hai que đo lên điện trở của đồng hồ, làm cho tụ điện không còn điện dung nữa. Tôi thật là may mắn. Con tụ thứ hai mà tôi đo, tôi nghi ngờ nó còn sống. Tiếp theo con tụ thứ ba. Wow, con tụ này bị phù lên. Tôi đo nó cũng nhận giá trị giống như nhau, nhưng nó phù lên rồi. Phải làm sao đây? Tôi cũng chưa tin tưởng được đồng hồ số như thế này đâu. Những con tụ như thế này không phù. Thì cũng có thể là sử dụng lại được. Nhưng con tụ đã bị phù, đã bị nổ. Như con tụ này chắc chắn là phải thay nó rồi. Nhưng tại sao chúng ta đo đều nhận lên giá trị giống nhau? Phải dùng đồng hồ kim thôi. Để biết chính xác, ta dùng đồng hồ kim. Bật thang nhân 10, chập que đo lại, và đo cũng giống như đồng hồ số. Tụ được nạp và xả từ từ, kim bắt đầu đi xuống. Nhưng đợi chờ lâu lắm, đợi chờ đến mỏi mòn luôn. Tôi bật thang nhân 1 thử xem sao. Wow, nó lên rồi nó xuống. Nhưng giá trị nó rất thấp. Lên, và tôi đổi que đo. Lên rồi xuống. Lên rồi xuống. Giá trị cũng còn thấp. Tôi bật thang nhân 10. Lên và xuống. Lên và xuống. Ok, tôi quyết định tụi đó còn sống. Lên, lên, lên và xuống. Tụi này vẫn còn sống. Còn của tụi này thì sao? Ôi, nó bị phù. Lên và xuống. Lên và xuống. Cái này đang có vấn đề. Lên và xuống. Rất thấp. Rất thấp. Chứng tỏ rằng con tụ này nạp xả không còn tốt như ban đầu. Dùng biện pháp so sánh. Hai tụ lúc trước nạp xả rất tốt. Tụ thứ ba nạp xả không tốt, mà còn lại bị phù, bị nổ. Thì tôi quyết định thay nó. Đây là cách đo để giúp cho các bạn hiểu. Chứ còn trong sửa máy tôi đã bỏ nó từ lâu rồi. Đây là con tụ tôi lấy trong từ những thiết bị khác, cũng có điện dung và điện thế chịu đựng được giống nhau. Nhưng ngặt nổi ở đây, hai chân của nó bị què. Nó còn rất tốt, nhưng chân nó bị què rồi. Các bạn cũng có thể lấy hai tụ ở trong bộ nguồn. Bộ nguồn tổ ong có hai cái tụ lọc nguồn. Điện thế chịu đựng cũng 400V, nhưng điện dung lại thấp hơn, chỉ có 150 thôi. Các bạn phải dùng 3 cái tụ.
ba cái tụ đấu song song lại với nhau. Nhưng thôi, trong video này tôi sẽ dùng một cái tụ ở trong một thiết bị khác cũng tương đương. Có điều ở đây nó bị què hai chân, trông nó lùng lùng, to to, hai chân nó bị rỉ sét. Ta cạo ra. Nhiệm vụ của chúng ta là độ nó lại, phải gắn cho nó hai cái chân giả. Các bạn làm như tôi được không? Hàn không cần ê tô hay là cây kẹp, vẫn hàn được nhé. Nhớ luyện tập kỹ năng này. Cuối cùng rồi cũng xong. Thằng mập này cũng có hai cái chân. Trước khi gắn linh kiện vào bo, chúng ta phải vệ sinh cho thật sạch. Các bạn hãy nhìn thao tác của thầy Mò. Hai ngón kẹp chì, một tay hàn và một ngón bợ lên. Kỹ năng này các bạn phải luyện tập thường xuyên nha. Sửa điện tử, ngoài những đam mê, đó cũng là một nghệ thuật nữa. Này, các bạn nhớ rằng hàn vào một chân sao cho nó nguội rồi hãy hàn chân kế bên cạnh nha. Nếu không nó sẽ tuột quần luôn đó. Ý, tuột hai chân ra luôn đó. Chút xíu ta cho mày một chiếc silicon là cứng khừ thôi. Dây này thì các bạn quan sát, có một dây sọc màu vàng và xanh. Đó là cọng dây mát sườn, nó gọi là dây te. Bạn có thể bỏ đi, nhưng bạn chưa thấy tầm quan trọng của nó đâu. Khi mà có bị chạm chập thì điện sẽ đi về mát, đó là đi về đất. Nó sẽ không qua cơ thể của chúng ta nhiều. Tính mạng của chúng ta được bảo đảm nhờ cái sợi dây đó đó. Nhưng mà hầu như chúng ta bỏ đi cũng được. Nhưng video này có rất là nhiều người xem nên phải làm cho đúng kỹ thuật chứ. Cách kiểm tra công tắc còn tốt hay hư như thế này. Bật thang nhân 1. Nếu các bạn quên thì các bạn hãy lấy camera ra chụp hình trước khi sửa chữa nha. Chiệt chiêu này mới quan trọng nè, các bạn để ý nha. Cái công tắc bằng nhựa mà các bạn dí mẫu hào vào nó lâu đó là nó sẽ bị hư cái tiếp xúc ở trong đó. Các bạn phải làm cái phương pháp này nhanh, gọn. Trước khi các bạn hàn, các bạn hãy xi chì vào trong cái sợi dây điện cho nó thật là nóng. Sau đó các bạn dùng mẫu hàn dí vào nhanh và rút lên. Lấy ngón tay chập cho tản nhiệt bớt, hoặc là dùng miệng thổi hơi đi. Có nhiều bạn xem video rồi bình luận rất là hài hước. Video như con cờ. Để cái hàng chữ rất là khó coi, che khuất tầm nhìn. Khó chịu gì đâu. Dạ xin thưa quý vị khán giả, nếu các bạn mà xem video mà thấy một cái hàng chữ mà che khuất tầm nhìn đó, rất là khó chịu, khó ưa đó, các bạn hãy làm như sau. Các bạn lấy ngón tay nhấp vào màn hình một cái,
sao cho màn hình nó nổi lên hai chữ cờ cờ. Rồi các bạn bấm vào hai chữ cờ cờ đó, nó sẽ tắt đi phụ đề cho các bạn. Còn nếu các bạn là người khiếm thính không có nghe được thì các bạn bấm vô cái cờ cờ để các bạn dịch ra thầy Mò Long muốn nói gì trên cái video này. Và nếu các bạn là người nước ngoài, các bạn có rành về tiếng U, tiếng Ta, Thái Lan, Campuchia, Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, Pháp, Ý, Anh, Vượt, Australia, Hungary, Đức, Đan Mạch hay là những nước nào đó thì các bạn bấm vào cái bánh răng đó là cái chữ cài đặt đó, các bạn bấm vào phụ đề của 222 quốc gia, các bạn có thể chiêm ngưỡng được những dòng chữ tuyệt vời của những quốc gia đó. Rồi các bạn là một người thợ, các bạn làm gì cũng phải cẩn thận, phải ba cái bộ đồ nghề kinh điển này nhá, xem nó có bị chạm hay không. Ok, đèn sáng mà máy hoạt động, có nghĩa là nó đang hoạt động mà qua cái bộ đèn này thì nó sẽ giảm công suất. Bởi thế chúng ta phải bật công tắc để cho nó trở về trạng thái tự nhiên là không qua bóng đèn. Khi chúng ta biết máy hàng của chúng ta good. Có 3 phương pháp và 6 tuyệt kỹ để các bạn sửa được máy trong đỉnh cao. Phương pháp thứ nhất đó là quan sát, phải ngồi ngắm nhìn suy tư coi nó có khác biệt gì không, nó cháy đen cháy nổ như thế nào hay không, nó nóng hay thế nào hay không. Phương pháp thứ hai đó là phương pháp đo, các bạn phải biết đo ngắn mạch, đo chạm mạch và đo linh kiện. Phương pháp thứ ba đó là gì? Các bạn phải biết được tất cả các loại linh kiện và biết nó còn sống hay đã chết. Và 6 tuyệt kỹ đó tôi không nói ở video này, các bạn hãy tìm lại video trước mà xem. Có đó. Hãy nhớ 6 tuyệt kỹ mà trở thành những người sửa điện tử giỏi nhất do thầy Mò hướng dẫn cho các bạn. Nếu bạn là người mới đến kênh, hãy bấm vào nút đăng ký và nút cái chuông, bật lên tất cả các chuông, và mỗi khi thông báo các bạn được nhận video sớm nhất. Và nhớ like, chia sẻ trên mạng Facebook, Zalo cho nhiều người cùng xem. Xin chào, hẹn lại các bạn video sau. Chúc các bạn thành công, đại thành công.